Okay. I'm learning a lot. Number 5. We're almost done, y'all. You'll remember the most because you're speaking it twice. Okay. Post-exercise recovery. This is the most neglected area that we see, especially with triathletes. They value training. They want to train all the way up till race day. They don't think about recovery. You've got to recover as hard as you train. Và cái mảng bí mật cuối cùng đó chính là cái việc phục hồi sau khi luyện tập hay sau khi tham gia giải. Và đối với những cái vận động viên triathlon ấy thì họ mặc dù là họ rất là tâm huyết với cái việc là luyện tập cho đến tận cái ngày mà họ phải tham gia giải, nhưng mà đến khi mà xong giải rồi thì cái mảng mà họ lơ là nhất lại là cái mảng phục hồi sau khi đó. Thường giống như là khi mà xong giải rồi thì mọi người xõa. So just like we talked about that pre-exercise 3-hour window, okay, on the back side, you have another 3-hour window. And that window opens wide as soon as you stop exercising, and it gradually closes. Và cũng giống như là trước khi mà chúng ta bắt đầu luyện tập thì chúng ta có cái 3 tiếng đồng hồ, gọi là 3 tiếng đồng hồ để 3 tiếng đồng hồ quan trọng đấy, thì sau khi mà chúng ta luyện tập xong hay là tham gia giải xong thì chúng ta cũng có 3 cái tiếng đồng hồ nữa rất là quan trọng. Okay, this is where you want to be. Be right here. Okay? As soon as you finish exercising, before I get undressed, before I take my shoes off, that's when I start my recovery. Và cái khoảng từ 0 đến từ ngay lập tức sau khi mà tham gia giải xong cho đến 30 phút tiếp theo, cái khoảng thời gian đó là khoảng thời gian tốt nhất để bắt đầu cái việc phục hồi, kể cả trước khi mà chúng ta tháo giày ra, trước khi chúng ta làm bất cứ một cái điều gì. As a for instance, if you consume adequate carbohydrates within 60 minutes post-exercise, you can replenish 80 to 90% of expended glycogen in the muscle and liver in less than 14 hours. If you wait 3 hours, it's going to take you 36 hours to achieve that same level of muscle and liver glycogen replenishment. Và nếu như chúng ta nạp cái lượng cái carbohydrate trong vòng từ 30 đến 60 phút thì cái lượng mà thận với cả cái lượng glycogen trong máu mình có thể được phục hồi lại 80%. Nhưng mà nếu như mà chúng ta phục hồi nó sau 3 tiếng thì có thể nó cần đến tận 36 tiếng đồng hồ để cơ thể có thể nạp lại, phục hồi lại cái lượng glycogen cũng như là sorry, glycogen and... Just was talking about glycogen. Yeah. But we need more than carbohydrates, and we need to do more than just replenish muscle and liver glycogen. We need protein for muscle repair, and we need to replace all those electrolytes that we've been consuming and expending during our exercise. So this is how much we want. 30 to 60 grams of carbohydrates matched with 10 to 20 grams of protein and a full electrolyte profile as found in all of our recovery products. Và ngoài cái việc là chúng ta nạp lại cái lượng carbohydrate phức hợp từ 30 đến 60 gram thì chúng ta cũng cần phải nạp thêm 10 đến 20 gram protein nữa để chúng ta có thể phục hồi cái lượng glycogen trong cơ mình cũng như là trong thận của mình. Sorry, gan của mình. Could I ask a question? We have Q&A at the very end, so we're almost... Is it short? Very short. Okay. Tied to that right there, Yeah. I know that's your product, but if you wanted to have a whole food meal, what would you recommend? Okay, good point. And again, it's about the timing. Most people can't finish exercising and in 10 minutes sit down to a meal. If you can, then I would suggest... I can. That's why I'm asking. Okay, so again, right here, do this. Yeah. 30 to 60 grams of carbohydrates from rice or potatoes, preferably not grains. 10 to 20 grams of lean protein from chicken, fish, your choice. The electrolytes are going to be a little bit more of a challenge. Maybe drink some coconut water. Và câu hỏi của bác Thoát rất là thú vị, đó là nếu như mà bác muốn có một cái bữa ăn gọi là nó là whole food, nó từ thức ăn thật thì nên làm thế nào? Thì bác Brian cũng chia sẻ rằng là vẫn đi theo cái tỷ lệ lý tưởng như vậy, tức là 3 phần carbohydrate phức hợp và 1 phần
một phần protein thì có thể đến từ ví dụ như là có carbohydrate phức hợp thì như là khoai lang hay là ngô hay là sắn organic, hoặc là với protein thì có thể là từ cá hoặc là thịt bò. Và cái điện giải thì nó khó hơn một chút, tại vì là có thể là uống nước dừa thì có cái điện giải tự nhiên trong đó. So most people don't have the opportunity that Todd has to be able to exercise and immediately sit down to a nice meal. A lot of us train somewhere and we have to drive home, or when we're done training, we hang out with our mates at the coffee shop and we have some coffee and we shoot the breeze for a while, and it's usually an hour and a half, maybe 2 hours before we get home and get a good meal. So these products bridge the gap. Và không phải ai cũng có một cái người vợ đáng yêu như là bác Todd là sẽ hoàn toàn đứng đợi ở vạch đích để đưa thức ăn cho bác. Thì những cái sản phẩm của Hammer này nó sẽ giúp cho những người mà phải lái xe về nhà, hoặc là những cái người mà lựa chọn là ngồi ở quán cà phê để có một chút thời gian chia sẻ cái buổi luyện tập của mình với nhau, thì cái sản phẩm này là cái sản phẩm có thể giúp cho bạn nạp được lại những cái thành phần cần thiết đó trong cái khoảng thời gian rất là ngắn như vậy. Mr. Gilmore, you have or Greenfield, sorry, David, you have a quick question. Well, a question, comment. I mean, I respect your product for post-training or a race or so forth within the half an hour because it's so easily digestible. But going to a meal would cause the same problem of having the blood to the stomach for digestion versus using that same blood to run through the body to help heal the aches and pains of the muscle. So I'm actually more of a fan of your product up to the hour, and then after the hour, then go into a steady meal so that you can utilize the blood flow to the muscle that just was broken down. Và bác David Greenfield, người huấn luyện, rất nhiều người ở đây cũng chia sẻ rằng là theo như cái ý kiến của bác thì bác nghĩ rằng cái việc mà bác chính ra bác lại thích sử dụng những cái sản phẩm này hơn trong vòng 60 phút sau khi tập, thì tại vì là bác cũng nhắc lại cái điểm là khi mà mình ăn đồ vào thì máu nó sẽ phải dồn lại vào dạ dày để mà process cái thức ăn đó, thì bác lại thích là cái việc là mình có thể nạp được tất cả những cái thứ mình cần như vậy qua những cái sản phẩm mà nó dễ dàng tiêu hóa hơn. Well, I appreciate what you're saying, David, for sure. However, normally when you're finished exercising and you're sitting down, you're at rest, your heart rate's coming down to probably 90 beats a minute, 80 beats a minute, versus when you start exercising, you're going to be at 140 or 150. So blood flow and circulation is always going to be a concern. But I think that it's, again, if somebody is an advocate of whole food and wants to eat real food and doesn't want to take my products, I don't have a problem with that. As long as they adhere to that window, and yes, there would be a trade-off, for sure. Total agreement. Và bác cũng đồng ý rằng là với những cái việc ví dụ như là sau khi mà chúng ta luyện tập xong thì chỉ ít phút thôi thì cái nhịp tim của chúng ta có thể giảm xuống đến khoảng 90 hay 80 BPM. Thì nhưng mà khi mà chúng ta luyện tập vào trước đó thì nhịp tim của chúng ta sẽ tăng lên trên 100 rất là nhanh. Vậy nên là bác cũng rất là quan tâm đến cái việc là làm sao để cơ thể có thể cân bằng được cái lượng glycogen cũng như là lượng máu trong dạ dày. Thế nhưng mà bác cũng rất là hiểu rằng sẽ có rất nhiều người thích sử dụng thực phẩm thực hơn, gọi là whole food đó, hơn là sản phẩm của bác. Nhưng mà trong một cái lựa chọn như vậy thì bác rất hiểu và bác cũng đồng ý với các cái comment của bác. And to further enhance recovery, we make a couple of additional products. I noticed the branched chain amino acids, BCAAs, are very popular here, well known. The 3 branched chain amino acids, leucine, isoleucine, and valine, compose about 2/3 of our muscle tissue. So taking BCAAs during exercise can offset protein cannibalization
and souping up your recovery with additional BCAAs can very much help it accelerate muscular repair. Và một cái loại sản phẩm nữa cũng có thể giúp cho việc phục hồi đó là BCAA. Trong chúng ta thì cũng có rất nhiều người đã bắt đầu sử dụng những cái loại BCAA này rồi. Có trong cái việc phục hồi thì có 3 cái loại amino acid rất là cần thiết để giúp phục hồi cơ. Thì nếu như mà được nạp vào cái được sử dụng BCAA thì những cái lượng như thế có thể phục hồi đến 2/3 và cũng sorry, the last point. That was a long one. Further accelerate muscular recovery. Yeah, và cũng giúp cho cơ phục hồi rất là nhanh. And then our whey protein, this is the same whey protein that you find in the recovery rate. We use a 100% isolate from grass-fed cows. No hormones, no antibiotics, no cheap, low-quality protein like casein, concentrates, albumin, things like that. And then we add 6 grams of L-glutamine per serving, which is a very important amino acid for immune function. Và cái việc mà chúng ta có một cái loại protein nữa là whey protein, và cái loại whey protein này được sử dụng 100% cái isolate từ những con bò mà con bò được nuôi ăn cỏ đấy, khác với cả bò công nghiệp, và nó cũng có 6 gram của L-glutamine là giúp cho cơ thể, cái hệ thống miễn dịch của cơ thể được phục hồi tốt hơn. And this whey protein can be used, added to shakes to supplement your dietary protein, and especially taken just before bed to elevate human growth hormone testosterone levels overnight while you sleep. Và cái whey protein này bạn có thể pha nó với cả pha vào trong nước hoặc pha vào những cái nói chung là pha thành một cái hỗn hợp để bạn uống vào, thì trong khi mà bạn đang nghỉ ngơi, đang ngủ thì cơ thể cũng có thể dần dần phục hồi. And so, I know that I've given you a lot of information today very quickly. This is why we have additional resources. You have the book that they have translated into Vietnamese. And we also have a lot of additional information and resources on the Hammer Nutrition website. I would encourage you all to take your book home, refresh yourself, read it a little bit more, and of course come to the website for additional articles and content. Và trong ngày hôm nay thì chúng ta đã có rất là nhiều những cái thông tin, và để cô đọng nó lại thì nó cũng nằm trong cái booklet mà mọi người đã có, và mọi người cũng có thể đến với cái trang web của Hammer Nutrition Việt Nam để tham khảo cái thông tin thư viện thông tin của Hammer để biết thêm về những cái chức năng của sản phẩm. Hey guys, we're going to have the link on the website, so I see a lot of you taking notes. If you just want to get on and download the whole presentation, it's there on the website. Okay, so this is why we say with Hammer Nutrition, this is real endurance fuel, not sugar. Guaranteed since 87. Và từ năm 1987 chúng ta đã có một cái sản phẩm rất là tuyệt vời, đó là những cái sản phẩm mà có thể nạp cho chúng ta những cái năng lượng thật chứ không phải là từ đường. Và các bạn team đã chia sẻ thì trên website các bạn cũng có thể đến và download cả cái presentation này xuống. All right, so thank you guys. Rất là cảm ơn mọi người. Guys, I'd like to have a big round of applause for Canada. That was really awesome.